Xin chào các bạn, hôm nay chúng ta lại trở lại đất nước Lào. Và trong những cái ngày đầu năm này thì người lớn thì mải mê là đi kiếm tiền ở chợ, còn các bạn thanh niên thì đi quay phim chụp ảnh. Và hôm nay mời các bạn cùng đến thăm một cái chợ ở thị trấn Mường Khăm thuộc tỉnh Xiêng Khoảng, giáp của Nghệ An, Việt Nam ấy. Cái chợ này là tôi thấy là rất là nhiều hàng, mà cái lượng khách hàng đến mua là cũng rất là nhiều, rất đông khách. Trong những cái ngày đầu năm mới này ấy, là người dân ở đây là người ta đi chợ đông lắm. Cái khu vực Mường Khăm này thì được cái địa hình của nó là rất là bằng phẳng, mà đất đai là phì nhiêu lắm. Người dân ở đây là họ trồng về những cái cây nông nghiệp như cây ngô, cây lúa. Hôm qua là cũng đến thăm cái bác ở trên chỗ đầu đường mà rẽ đi lên Sầm Nưa ấy. Nhà bác năm nay là thu được 50 tấn ngô, nhưng mà cái giá ngô năm nay thì cũng thật là cũng rất là đáng tiếc, là nó chỉ có 1.200 tiền kíp 1 kg thôi, thì nó chỉ trên 1.300, là cái giá ngô bắp ấy rất là rẻ. Như năm ngoái thì bác được hơn 3.000 một kg. Đây mời các bạn đến thăm chợ của Mường Khăm này. Ở đây tất cả các mặt hàng như những cái chợ lớn lớn ở bên thị xã với thành phố nhỏ của Việt ấy, có cái gì thì chợ này nó cũng có tất cả những cái thứ như thế. Cái khu dãy bán quần áo ở bên vế bên phải ấy, là hôm nay tôi cũng gặp 4 bạn người Việt sang bên này kinh doanh. Các bạn toàn ở bên người Nghệ An sang. Từ chợ này là sang cửa khẩu Lậm Cắn ấy, là nếu mà đi xe máy nhanh thì tầm khoảng độ 2 tiếng thôi là tới cửa khẩu. Cho nên là các mặt hàng ở chợ này đa số là người ta lấy ở bên Nghệ An sang để họ bán. Chợ trung tâm này được làm ở một cái điểm rất là đẹp, một bên là ngã ba, một bên là ngã tư, nó nằm ở giữa, nằm trên cái con đường đi Xiêng Khoảng. Các cô gái xinh gái này là từ ở những cái bản Mông với này bản người Dao cách đây khoảng 8 km đấy, là hôm nay là kéo nhau đi chợ đông lắm. Lúc nãy là quay phim chụp ảnh ở chỗ đầu cầu. Mặt hàng đây thì cũng rất là đa dạng. Những cái mặt bằng thuê quán đây thì cũng không đến nỗi đắt lắm đâu. Đây các bác ở bên Thanh Hóa cũng sang bán thuốc lào ở đây đấy. Chợ này thì được cái là nó trung tâm, cho nên là có đến mấy chục bản họ đến đây họ mua hàng, nên là bán hàng rất là chạy. Các quán nhậu ở bên này ấy, thì về rượu thì họ không nhậu rượu mà họ chỉ có nhậu uống bia thôi, nên các đại lý bia ở đây là chạy hàng lắm. Cứ quán nhậu thì cứ từ 7 giờ tối đến 12 giờ đêm là rất là đông khách. Khu vực này ấy, là kinh doanh, nó đã đông người rồi thì kinh doanh cái gì cũng được, kể cả là làm các dịch vụ sửa chữa xe máy và các ngành nghề là đều được cả. Họ xây dựng cũng rất là nhiều. Nhưng mà đánh giá về cái huyện này đấy là của Xiêng Khoảng là làm ăn là rất là tốt đấy. Đây là bến xe của Mường Khăm. Bây giờ này xe xuất bến đi các tỉnh hết rồi, bây giờ chỉ còn một xe nữa thôi. Ở bên này thì họ dùng những cái xe tải nhỏ, xong họ đóng thành chở khách đi những cái cung đường ngắn ngắn thôi, vài chục km là họ vẫn sử dụng, vẫn được phép. Dãy ngoài này là có tới đến hàng gần chục căn ấy, là mấy
chủ cũ là họ thuê trước là họ trả lại, bây giờ là họ cũng đang cần cho người thuê đấy. Các bạn nào mà có nhu cầu sang bên này kinh doanh hoặc là làm mở ra các ngành nghề ở đây là cũng được đấy. Cái khu vực Mường Khăm này thì cái đất đai của nó nhìn rất là phì nhiêu, những cái cánh đồng nhìn nó như kiểu là cái vùng cánh đồng Mường Thanh ở trên Điện Biên ấy. Đấy, các bạn nhìn xem rất là bao la nhé. Đây, dãy này thì có cả mấy bạn ở bên Trung Quốc sang kinh doanh về những cái đồ máy móc nông nghiệp ấy, là bên này là bán là rất là tốt. Các bạn trẻ là xem qua những cái video này thì có những cái ý tưởng kinh doanh hoặc là làm nghề ấy, thì cũng cứ nhắn tin hoặc là gọi điện cho tôi để tôi tư vấn cho. Mấy ngày Tết này là các đồng bào ở các bản ở phía trên ấy, người Dao rồi người Mông, nào Sủng nữa là họ đến chợ đông lắm. Cứ vào sáng sớm với lại cái tầm chiều khoảng độ 4 giờ chiều là cái chợ này đông nghịt người luôn. Ở bên này là họ có một cái xe này đó, rất là ưu việt, đóng cũng thay thế như dạng một cái đầu ngang ở bên Việt Nam ấy, nhưng mà nó sẽ không đóng cao như kiểu ở bên Việt mà nó đóng thấp thôi. Cái này nó chịu trọng tải, nếu mà đi chở thoải mái phải được 1,5 tấn, mà đi nó không tròng trành. Những cái lốp này là họ thiết kế nó đi được ở dưới ruộng ướt được đây này, đấy, chạy ở xuống khu ruộng mà này nó vẫn chạy được lên đấy. Các cô gái ở bên Mường Khăm này rất là xinh xắn và sáng sủa. Con trai cũng vậy, nhìn rất là thông minh. Vâng, và video này tôi cũng xin tạm dừng tại đây, và cũng rất mong được các bạn ủng hộ đăng ký kênh và để tiếp tục xem các video về sau.